Chào bạn nghe, mừng lễ thành hôn dân trẻ của chúng ta ngày hôm nay. Chúng ta hãy cùng chào đón nam ca sĩ Tất Thắng với một nhạc phẩm được mang tên đây. Rồi mai thì dân một tràng vỗ tay cho Tất Thắng. Là một thành viên trong một nhà tuyến hải Tất Thắng. Xin chúc tất cả anh chị và chúng ta một buổi lễ thành hôn của hai bạn Hoàng Cương và Thùy Dung thật hạnh. Và sự này Tất Thắng muốn gửi đến tất cả anh chị và một nhạc phẩm mang tên Rồi Mai thức rất dễ. Đây tôi hát cùng cơn gió mát, dắt theo trái tim xa xôi. Biết em đi rồi, rất xa xa rồi, mấy hay tôi vẫn còn mơ. Rồi mãi mãi sẽ đi, chợt em đi mất, nhớ nhung còn trong đâu hát. Rằng em bên đêm, thoáng qua em đêm, đâu xa trong mơ vẫn còn em. Rằng em bên đêm, thoáng qua em đêm, dẫu sao trong mơ vẫn còn em. Vâng, một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. Một lần nữa chúc cho cô dâu chú rể chúng ta trăm năm hạnh phúc. Vâng, chúng ta vừa được lắng nghe một ca khúc đầy sôi động do nam ca sĩ Tất Thắng của chúng ta
trình bày. Và có thể nói thêm rằng anh là một nam ca sĩ mà đã được giải rất là nhiều giải, và anh đã đạt năm 2013, anh vừa đạt giải cúp giải nhất của những giọng hát những người con đất Việt đang sinh sống và làm việc tại Hàn Quốc. Một tràng vỗ tay thật lớn để cảm ơn Tất Thắng của chúng ta với nhạc phẩm Rồi Mai Tư Giấc.